Tôi sinh ra khi đất nước đã hòa bình, tiếng bom, tiếng đạn và hình ảnh của chiến tranh chỉ còn trong sách vở và trên phim ảnh. Nhưng một ngày tình cờ vào cuối năm 2004, tôi được tiếp xúc với nhắn tìm đồng đội. Từ đó tôi bắt đầu một cuộc sống mới, cuộc sống của một người trẻ tìm hiểu về chiến tranh Việt Nam thông qua công tác tìm kiếm thông tin về liệt sĩ, tiếp xúc với thân nhân liệt sĩ và tiếp xúc với chính liệt sĩ thông qua những bức thư được gửi về từ những chiến trường khốc liệt nhất. Sống như đời sống để biết yêu nguồn cội, hãy sống như đời núi vươn tới những tầm cao, hãy sống như biển trào để thấy. Thưa quý vị và các bạn, những đầu số tư vấn thông tin đã không còn xa lạ với con người hiện đại. Tuy nhiên, đường dây nóng 1900 571 242 là một đầu số rất đặc biệt, đầu số tư vấn thông tin trực tiếp cho thân nhân đi tìm liệt sĩ. Vậy đầu số này do ai phụ trách? Nó ra đời như thế nào? Và những thông tin về liệt sĩ được cung cấp từ đâu? Đó chính là câu chuyện mà tôi muốn kể cho quý vị và các bạn trong chương trình Cuộc sống quanh tôi ngày hôm nay. Tổng đài của đầu số 1900 571 242 là trung tâm tư vấn pháp luật và trợ giúp pháp lý cho gia đình liệt sĩ, gọi tắt là trung tâm Marine. Sáng thứ Ba, thứ Năm, thứ Bảy hàng tuần, trung tâm lại có những buổi tư vấn trực tiếp cho gia đình thân nhân liệt sĩ như thế này. Năm 2004, trong chuyến đi tìm người bác mình là liệt sĩ, chị Ngô Thúy Hằng tiếp xúc với trang web nhắn tìm đồng đội. Sự đồng cảm mong muốn có thể được giúp đỡ các thân nhân gia đình liệt sĩ đưa đến cơ duyên để người con gái ấy trở thành quản trị của diễn đàn. Từ bỏ những công việc với mức lương thu nhập cao, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ, chị Ngô Thúy Hằng xây dựng trung tâm Marine, nơi cung cấp thông tin về liệt sĩ cho các gia đình thân nhân. Chị Ngô Thúy Hằng là cá nhân duy nhất nhận được giải thưởng Khi Tổ quốc cần của Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam năm 2011. Từ nãy được trực tiếp nhìn thấy chị tư vấn cho những thân nhân gia đình liệt sĩ thì em cảm thấy là chị nắm rất rõ những cái thông tin như là về đơn vị này, rồi là nơi chiến đấu cũng như là các cái mặt trận nơi hy sinh của liệt sĩ. Vậy thì không hiểu là tại sao chị có thể nắm một cách nó rõ ràng và chính xác được những cái thông tin như vậy mà không cần phải tra cứu đến những cái nguồn tài liệu. Có cái thời điểm là làm việc cái công việc này 9 năm và bạn cứ hình dung ví dụ là mọi người làm việc 9 năm thì 8 giờ đồng hồ một ngày, thì tôi phải làm việc gấp đôi cái thời gian đấy. Tôi phải đọc tài liệu, tôi phải xử lý thông tin và tôi phải tìm kiếm rất nhiều thông tin. Sau đấy thì tôi phải biết phân tích những cái thông tin mà mình có. Đấy là cái rất là may mắn là tôi đã có 9 năm làm cái công việc này. Cái may mắn thứ hai nữa là đằng sau tôi thì có một ban cố vấn. Cô các chú đều là những người đã từng tham gia chiến đấu hoặc đã từng làm những công việc có liên quan đến các chính sách. Nếu bạn có điều kiện để tiếp xúc với 5, 10, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 thân nhân liệt sĩ thì đấy là những cái nguồn, thay vì bạn phải đi đến các địa phương thì đấy là những cái nguồn thông tin chia sẻ lại với bạn. Và khi mà bạn có nhiều thông tin như vậy thì bạn sẽ có cái cách và nhìn nhận cái nguồn thông tin nó khác hơn. Đã 9 năm qua, một chặng đường dài và những gì Marine và Ngô Thúy Hằng đã làm được không hề đơn giản. Có 1,1 triệu liệt sĩ Việt Nam thì nó tương đương với những cái công việc, những con người như vậy mà chúng tôi cần phải tiếp cận. Mà một gia đình có một liệt sĩ thì ví dụ như là nhà tôi có một liệt sĩ này
thì anh tôi quan tâm, mẹ tôi quan tâm, bố tôi quan tâm và các anh con nhà bác của tôi quan tâm. Nghĩa là không chỉ cái nhu cầu tìm một liệt sĩ, nhưng cái nhu cầu để đến từ rất là nhiều người trong gia đình. Chúng tôi là những người sinh ra sau chiến tranh, hoàn toàn không có bất cứ một khái niệm gì về chiến tranh, không có một khái niệm gì về các phiên hiệu đơn vị, địa bàn chiến đấu. Và đây là một cái công việc bạn cứ hình dung là ở Việt Nam chắc là chưa có ai đào tạo, chưa có ai dạy để mình xem là phải làm thế nào. Cuộc sống riêng tư, gia đình, bè bạn dường như đã được chị Hằng xếp lại một bên sau những hành trình đi Nam về Bắc, đến tận các nghĩa trang, ghi lại sơ đồ của các phần mộ, tìm đến các sư đoàn, quân khu, tìm hiểu về danh tính các liệt sĩ đã hy sinh. Trong suy nghĩ của người con gái ấy còn luôn canh cánh một nỗi niềm. Khi mà tiếp xúc với quá nhiều cái hồ sơ về liệt sĩ, với những cái câu chuyện về sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, thì tôi lại thấy rằng là cái sự hy sinh của các chú rất là lớn. Và tôi nghĩ rằng là đất nước này còn nợ các chú rất là nhiều, trong đấy có tôi. Cái nền độc lập tự do của ngày hôm nay nó là bao nhiêu hàng lớp những thế hệ thanh niên ra trận. Và họ là ai? Họ không chỉ là chú Nguyễn Văn Thạc, không chỉ là cô Thùy Trâm, mà nó là hàng triệu các anh hùng liệt sĩ. Họ có tên, có tuổi, có từng hoàn cảnh hy sinh của họ. Và cái sự hy sinh thầm lặng đấy phải được công chúng biết đến, đặc biệt là cái thế hệ trẻ. Trong cái thời điểm mà đang có rất nhiều những cái biến động như thế này thì các bạn trẻ cần phải nhìn nhận lại cái quá khứ, cần phải tôn trọng quá khứ để mình sao sống nó tốt hơn, có lý tưởng hơn trong cái cuộc sống này. Trong căn phòng này, ở góc nào cũng có thể tìm thấy những tài liệu lịch sử. Văn phòng của trung tâm cũng là căn hộ của chị Hằng thuê để ở. Không gian sống, thời gian sống của người con gái ấy dường như đều dành trọn cho công việc tình nguyện. Có lẽ chính vì sự nhiệt tình, nhiệt tâm ấy đã thu hút những tình nguyện viên đủ mọi ngành nghề, đủ mọi lứa tuổi đến với trung tâm Marine. Đơn vị hy sinh là KT ạ. Bởi vì là bạn đã biết rằng là chiến tranh thì đi qua đã lâu rồi, nhưng mà cái nỗi đau của gia đình thì gần như là vẫn còn. Thế là mình cũng giống như các cái gia đình khác, tức là muốn làm một cái gì đấy để xoa dịu các cái nỗi đau cho các cái gia đình mà bây giờ vẫn đang hàng ngày tìm kiếm người thân. Hôm nay, tôi có cơ hội tham gia một chuyến đưa thông tin liệt sĩ về cho thân nhân ở Tiên Lãng, Hải Phòng cùng các tình nguyện viên của trung tâm Marine. Chị Hằng ơi, vậy thì cái chuyến đi Tiên Lãng lần này của mình thì có gì đặc biệt hơn so với những chuyến đi mà chị đã thực hiện trước đây? Đây là cái lần thứ 3 này mà trung tâm tổ chức về Tiên Lãng. Bạn cái hình dung có 600 cái yêu cầu. Đây là cái lần đầu tiên mà chúng tôi với số lượng đông như vậy tư vấn trực tiếp cho từng gia đình. Trong khi 600 yêu cầu tình nguyện của chúng tôi là hôm nay là thực ra là nó chỉ rơi vào khoảng 15 người. 600 người đấy chia cho 15 người thì các bạn phải làm việc rất là cẩn lực và không chỉ là cung cấp thông tin mà còn phải tư vấn để cho bà con hiểu được. Tôi nghĩ rằng là ngày mai là sẽ là ngày rất là vất vả của các bạn tình nguyện viên của tôi. Với khối lượng công việc lớn như thế, để có thể chuẩn bị tốt, buổi tối sau khi ăn cơm, chị Hằng đã tổ chức một buổi tập huấn nhỏ cho các tình nguyện viên, nhắc nhở lại những kiến thức cơ bản nhất cho buổi gặp gỡ thân nhân liệt sĩ ngày mai. Thông tin về liệt sĩ, số điện thoại liên hệ, các giấy tờ liên quan đều được chuẩn bị rất chi tiết, cụ thể. Toàn bộ kinh phí cho chuyến đi này, từ chi phí đi lại đến in ấn các bộ hồ sơ, đơn xin trích lục, đều do các tình nguyện viên đóng góp tự chi trả. Hầu hết các tình nguyện viên đến đây đều là làm việc hoàn toàn không có lương. Thậm chí là các bạn còn phải, những cái chuyến đi về địa phương của chúng tôi lại phải được cái sự giúp đỡ từ chính các bạn phải đóng góp vào để thuê xe, để tổ chức ăn, ngủ, nghỉ và đi lại. Thì nếu mà chúng tôi có một cái nguồn ngân sách ổn định thì có lẽ là cái công tác về xử lý thông tin về liệt sĩ hoặc là xử lý các dữ liệu, thu thập dữ liệu về liệt sĩ hoặc là đi đến các địa phương để tổ chức các buổi tư vấn và trợ giúp pháp lý cho thân nhân liệt sĩ tại các địa phương thì nó sẽ được triển khai một cách đồng bộ. Đúng 8 giờ sáng, buổi gặp gỡ, tư vấn cho gia đình thân nhân liệt sĩ được khai mạc. Bộ chỉ huy và trước năm 1900. Nhưng nếu nó không chính xác và chúng ta cứ đi theo con đường đấy thì có thể 5 năm, 10 năm, 20 năm cả cuộc đời chúng ta cũng không có một cái nguồn thông tin nào thật sự chính xác về liệt sĩ. Cái trường hợp như vậy. Buổi gặp gỡ này là nơi để gia đình thân nhân liệt sĩ của 8 xã trong huyện Tiên Lãng, Hải Phòng có cơ hội tìm được liệt sĩ của gia đình mình. Trung tâm Marine như một người chỉ đường giúp bà con định hướng rõ con đường tìm kiếm thông tin về liệt sĩ của gia đình.
Hàng trăm người cùng tham dự là áp lực không nhỏ đối với các tình nguyện viên của Marine. Sư đoàn 5007 để người ta ra một cái xác nhận đã. Từ nãy em ngồi thì thấy chị là cái áp lực công việc rất là lớn. Rồi. Vậy thì không những chị mà các bạn làm việc bên cạnh cũng vậy. Rồi. Vậy thì làm sao để các bạn tình nguyện viên có thể làm việc một cách thoải mái và nhiệt tình nhất? Khi mà các bạn làm việc ở Marine một thời gian ấy thì các bạn làm con người bản thân các bạn đã tốt rồi, nhưng các bạn ngoài cái tri thức ra thì bây giờ các bạn có một cái tình cảm, một cái sự chia sẻ rất là lớn lao đối với những công việc xã hội nói chung, chứ không hẳn cái công việc này. Và đấy nó là một cái động lực để giúp cho các bạn là mặc dù rất là căng thẳng, rất là mệt mỏi, các bạn luôn luôn vui vẻ, luôn cố gắng hết sức của mình để làm sao cho thân nhân liệt sĩ người ta an lòng. Vậy trong cái quá trình tư vấn của mình thì chị có cái kỷ niệm hay ấn tượng nào mà đáng nhớ chị có thể chia sẻ được không ạ? Không, thực ra thì mỗi gia đình là một câu chuyện, nên là bạn mà hỏi chúng tôi là về một cái trường hợp nào đấy thì tôi nghĩ rằng mỗi một liệt sĩ đã là một câu chuyện và mỗi cái trường hợp đấy nó là một cái để cho mình nhớ. Và như vậy thì một liệt sĩ thì người ta lại mối liên hệ của liệt sĩ này, mối liên hệ của thân nhân này, mối liên hệ với đồng đội này, thì nó là một trường lớp những cái dữ liệu về liệt sĩ, và đấy là những cái chất liệu của cuộc sống. Và tôi nghĩ là nó rất là hay, nó vừa có quá khứ, nó vừa có hiện tại, nó vừa có tương lai. Nhưng bởi vì cái công việc nó nhiều quá, nhớ rồi lại quên xong lại nhớ, nhưng mà đối với tôi thì gia đình liệt sĩ nào họ cũng rất là đáng trân trọng. Như quý vị và các bạn có thể nhận thấy ở đây, sự mong mỏi, chờ đợi của gia đình các thân nhân liệt sĩ thể hiện ngay ở từng gian tư vấn. Và trong số gần 20 tình nguyện viên của Trung tâm Marine đến với buổi tư vấn ngày hôm nay, có những bạn sinh viên còn rất trẻ đang theo học tại các trường đại học. Anh ơi, đây là lần thứ mấy bạn tham gia cái buổi tư vấn cùng với Marine rồi? Đây là lần thứ 5. Thực ra là khi mà mình đã trải qua những cái cảm xúc này rồi, mình đã biết rồi, mình đã từng chứng kiến bố mẹ mình đi tìm bác mình rất là hiểu cái tâm trạng của các bác thân nhân như thế nào, mong mỏi tìm được thông tin. Ở Trung tâm Marine thì mình hiểu rất là nhiều về chiến tranh, cái sự khốc liệt về chiến tranh, và từ đấy thì mình biết rất là nhiều thông tin về các liệt sĩ, về các thông tin về các liệt sĩ, về các giấy tờ các liệt sĩ, và từ đấy thì có thể giúp được cho nhiều thân nhân liệt sĩ hơn. Đến nay, Trung tâm Marine đã tổ chức thành công rất nhiều buổi tư vấn như thế này. Ngoài những buổi tư vấn trực tiếp, chị Hằng là người đề xuất ý tưởng xây dựng Đài tưởng niệm liệt sĩ Việt Nam trực tuyến tại địa chỉ www.lietssĩ-việt-nam.org, dùng công nghệ số để lưu giữ thông tin và tri ân muôn đời các anh hùng liệt sĩ Việt Nam. Những cái thông tin về liệt sĩ mà không được xử lý nhanh thì có thể là bị mối mọt này, hoặc là vì thời gian những cái người thân của liệt sĩ người ta cũng mất. Cái thời điểm này chúng ta không xây dựng cơ sở dữ liệu thì sau này thì chúng ta không có điều kiện nữa. Đấy, và cái việc mà tôi muốn đấy là cái tôn vinh các anh hùng liệt sĩ, và tôi rất muốn là thông qua cái Đài tưởng niệm liệt sĩ Việt Nam trực tuyến này, nó là một cái bài học giáo dục về lịch sử, về cuộc chiến tranh của Việt Nam. Nó là những con số thực tế, nó là những con người thực tế, nó là những câu chuyện thực tế. Thưa quý vị và các bạn, tình yêu đối với quê hương xứ sở, tình yêu đối với nơi chôn rau cắt rốn là động lực để những người lính ra trận. Ôi Tổ quốc, ta yêu như máu thịt, như mẹ cha ta, như vợ như chồng. Ôi Tổ quốc, nếu cần ta chết, cho mỗi ngôi nhà, ngọn núi, dòng sông. Những người đang sống ngày hôm nay đã, đang và sẽ tiếp tục đi tìm kiếm các anh như một sự tri ân đối với những người con đã hy sinh vì độc lập, tự do của dân tộc. Xin mượn lời tâm sự của chị Thúy Hằng để thay cho lời kết. Giá trị của tự do ngày hôm nay là xương máu của hàng triệu thanh niên và sự hy sinh thầm lặng của hàng triệu gia đình liệt sĩ. Bởi thế mà những người trẻ ngày hôm nay phải biết chia sẻ với cộng đồng bằng những hành động nhỏ, những công việc nhỏ, nhưng chắc chắn sẽ đem lại niềm vui lớn cho mọi người. Như biển trào để thấy bờ bên rộng, hãy sống